tí nữa gọi lại. Lúc nắng này. Vâng, chào các cụ, tôi chết là Vân 405. Đây là cụ tổ. Vẫn cứ lên đây. Bộ bà. Cái đó chưa đến đâu đến chứ các cháu. Tôi vâng, tôi là cụ tổ. Và tổ đúng là có là tổ, nhưng tôi thì lại là con gái của chú Đình. À thế à. Wow. Thế thì quý hóa quá. Tôi thì tôi không phải. Vâng. Gọi các cháu đi cụ ơi. Tôi gọi các cháu trên trần hả? Ngọc ơi. Còn đây ạ. Sướng nhỉ. Được. Rồi lên thì có phải chịu đơn giản nữa. Đúng rồi là Mày vợ ông Thạch cái gì? Dạ vâng ạ con ạ. Cháu. Đường xá đi cũng mệt lắm vậy không con? Tuổi các cháu cũng cao rồi. Đối với tuổi của chúng ta thì các cháu thì quá ít tuổi. Con nhớ chưa? Thôi đâu cứ bác cái ngồi đi, có người lấy. nhờ người ta lấy. Có người mua hộ ạ? Không phải là có cái máy cái túi để có xin phép cụ con ra con lấy cái máy thôi. Muốn lấy gì? Với người vào sao? Cụ gần 400 năm rồi, quý quá, quý hóa lắm. Mới có hơn 400 năm. Dạ vâng ạ. Thế là cụ Nhiều lắm. vâng, quý lắm cụ ạ, quý hóa quá. Con cháu thì cứ nói chuyện ngồi ra khóc. Bây giờ chúng tao thì chết rồi. Cháu về cháu bỏ tiền, cháu lo lắng về hương khói phụng thờ. Là vị chi hôm đấy là cháu bỏ hơn 20 triệu. Cụ đều biết hết. Con Hết nhớ dùng chưa? nữa còn đâu. Thôi thì các cháu Hết dùng nữa. lần đầu Tiền tiên chung em. các cháu về ấy, vinh quy bái tổ. Con dầu một bó, con khó một lem. Trước đây dòng họ nhà chúng ta là đấy không phát đạt, đinh thì rất nhiều, Đây kia mình. nhưng mà về phát đạt, về mà tiến tới gọi là ông to bà tướng, nó chỉ cầm chừng, nó không phát triển dậy. Nhớ chưa con? Bởi dù gì đang là công chúa, con nhớ chưa? Nhưng mà lấy ấy, cụ tổ của nhà con là phò mã của nhà chúng ta. Nhớ chưa cháu? Thì bây giờ đây các con các cháu, chúng tao sinh con đẻ cháu ra, nối đời nối nghiệp đời sau. Chúng ta là con nhà vua chúa, khi chết đi là chúng ta chôn theo rất nhiều của cải, bởi vì con gái của vua. Con nhớ chưa? Và trong triều đình là được mang theo. Nhớ chưa con? Và mang theo của cải vật chất là vàng, dòng. Con nhớ chưa? Các đồ trang sức. Còn ông của con là được mang theo bảo kiếm và những dòng vàng ván toàn ván khác lạ như bây giờ. Bởi vì thời vua chúa. Con nhớ chưa? Thế thì cái khi ấy các con các cháu thời buổi lúc đấy triều đình là đấy cho đi chôn, nhưng khi là cụ của con, cụ tổ của con là có làm tốt, nhưng mà mấy quân quan cận thần là người ta thấy khi mất đi, người ta sợ con cháu của dòng họ thăng tiến. Nhớ gì cháu?
họ mới lập tức họ đấy chôn, nhưng mà họ lại ra họ lại quay ngược cái ván. Con nhớ chưa? Tức là đầu gối ra biển, mặt nhìn vào núi. Đời con cháu chỉ lên đây tầm vừa, không tiến được cao. Con nhớ chưa? Trong khi đó lúc đấy thì thời đấy thì các con các cháu không biết được. Chúng mày đã ra đời đâu mà biết. Chỉ có biết lịch sử của nhà mình để lại thôi. Chứ các cháu các con không biết được. Thế nên chỉ có đây nghe giao phả và dịch lại thôi. Nhớ cho các cháu. Thế thì bây giờ đấy các con các cháu có tâm có đức. Con nhớ chưa? Các cháu quay lại, các cháu nhìn về cội nguồn. Thì các anh em dòng họ lúc đấy thời vua chúa, sau đó hết thời vua chúa thì bắt đầu đến thời ấy các quan các ngài. Nhớ chưa con? Hết quan rồi thì đến đây, thời đến đây các thời ấy gọi là chánh tổng chánh tiết. Thời đấy dần dần bắt đầu người ta thấy dòng họ nhà mình thịnh, họ biết ở ấy thì dòng họ nhà mấy mình lại sợ là người ta đào mồ cụ mà nên ấy buộc các cụ phải phá băng đi, không sợ người ta sẽ đào bới mất vàng. Con nhớ chưa? Vì vàng bạc của các cụ là mang theo quá nhiều. Con nhớ chưa? Vàng đeo đầy tay, vàng cạnh đây bộ xương không thiếu. Con nhớ chưa? Vòng vàng chân đeo lung liệt. Con nhớ chưa? Thế nên là đây các cụ là đây, xương của các cụ là đây không phải như các cháu đâu, mà xương của chúng tao là đây chúng tao như là các ngày xưa thời vua chúng tao yểm lên là nó đen như là đồng đen. Nhớ chưa con? Thế nên là con cái cháu chắc đời sau là chỉ biết giao phả cụ mình nằm khu vực này, nhưng không biết chỗ nào, bởi vì các cụ cũng sợ đời sau là con cháu rồi trần gian lòng tham vô đáy. Con nhớ chưa? Là sẽ tham lam sân si, tức là đây sẽ lấy vàng của cụ. Con nhớ chưa? Thế nên là lúc đấy cụ nói thật với con với các cháu ở trần gian lúc đấy là dòng họ cũng quyết tâm lắm, là muốn tìm lại máu mủ của mình và tôn cấp lập thờ của tổ lên. Con nhớ chưa? Và cũng được các con cháu thành tâm khấn bái, thì các cháu khấn đến chúng ta thì tôn trọng từ kể cả nhà Bắc Thư. Con nhớ chưa? Nó đều tha thiết đến vợ chồng chúng ta. Con nhớ chưa? Bảo tại sao chúng ta là có con có cháu, cụ tổ của chúng ta lại không lên tìm. Nhớ chưa? Phải lên tìm để khởi nguồn. Thì các con chỉ biết trong giao phả là ghi như thế thôi, chứ các cháu không biết chính xác. Nhớ chưa? Thế các cháu có tâm có niệm thì ta có nói về, ta báo lên trần gian này. Nếu các cháu mà lo được phần mồ mả của chúng ta, tao sẽ lên tận bộ, tức là bộ ở trên trần bây giờ. Con đường chạy thẳng xuyên từ nọ qua tỉnh kia, qua khu bãi tha ma của tao. Tao lên tận bộ rồi. Khi các con các cháu tìm thì không ai nghĩ là các cụ nằm dưới lòng nước. Con nhớ chưa? Bởi vì khi ấy, các cụ chết đi là các cụ là chôn gần nhau, nhưng mà là các cụ lại làm đào thành ao thành chuông. Con nhớ chưa? Dưới là mấy màu bạc nhưng trên thì là nước. Con nhớ chưa? Lên người phàm không bao giờ phát hiện được. Nhớ chưa con? Lên là không ai phát hiện được các cụ, mà không ai ăn cắp được các cụ. Kể cả các cháu thuấn từ mặt đây, hết nước đi, từ mặt đấy xuống còn phải 2,8 m mới tới các cụ. Nhớ chưa? Thế không phải là các cháu mà nguyên đã là ca hầu rồi, nó đã là độ sâu bao nhiêu, và xuống dưới đây đã là 2,8 m. Còn nhớ chưa? Từ mặt bùn xuống đó là 2,8 m rồi. Nhớ chưa? Thế lên các con các cháu là đây quyết tâm tìm. Thế là các cụ
thấy các con các cháu về bắt đầu mới đêm tôi báo mộng cho các con các cháu, thế là bắt đầu ra be vào đắp lại, thế rồi cho máy cho miếc ra hút, con nhớ chưa? Cho hút xong này người dân đi qua rồi họ hàng nhiều người ta ra người ta xem, người ta cũng nói bậy nói sằng các cụ, nhưng các cụ cũng mặc kệ người ta. Cụ chỉ báo duy nhất cho các con các cháu của cụ là từ bộ trưởng thứ trưởng ở trên Hà Nội, con nhớ chưa? Và trong Sài Gòn các thứ hàng hải đường bộ đường biển cụ báo hết, rồi người ở quê người nào có tâm cụ báo cho, nhớ chưa? Rồi các thứ cụ bảo về thì là đây dân làng người ta bảo ở đây gì có mộ cái này từ thời cổ chí kim nè, tôi sống đi với 90 tuổi tôi vẫn thấy là cái mộ, làm sao có mộ được, vì chúng tôi là mấy trăm năm, cái loại 90 là cái loại tép diêu, hiểu chưa? Biết làm sao. Thế nên là chúng tôi là chết đi trở về với tiên tổ, nhưng chúng tôi đã về đây ở sinh con đẻ cái. Sau con cháu đây người ra đứng chắp tay ở đít, người đứng nhòm ngó, rồi người bảo ở đâu ra vậy, hải cốt nằm ở dưới hồ này, rồi người nói bậy người nói bại. Thế nhưng con cháu vẫn cứ quyết tâm, lại còn đấy cắt hết một thâm đất đi, vét hết bùn đi, cắt một thâm đất đi, cũng chưa tìm thấy, các cụ vẫn báo quét tiếp mới được thua. Thì các cháu mới bắt đầu mới thấy nó có vết như là đâm xuống gỗ, nhớ chưa? Của chúng tôi là gỗ, tất cả đều bằng gỗ hết, nhớ chưa? Chỉ có mất mỗi cái bảo kiếm và đây ít vàng, là lúc đấy là làm quan triều đình nó đây đổi hướng, nó đào lên, nó đổi hướng mộng, nên con cháu không tiến được xa, thì nó lấy mất cái đấy. Còn vàng bạc thì nó vẫn để lại không nhiều, nhưng vàng bạc của chúng tôi chôn, chúng tôi vẫn còn. Nếu tính mà vàng bây giờ vừa rồi con cho cái máy dò về để dò vàng, chúng tôi làm cho máy gì thế không làm. Vàng của chúng tôi đánh thành cục gạch trần gian như là nhiều lắm. Nếu tính ra trần gian bây giờ, bởi vì trong giao phải là ghi là toàn ấy vàng ấy vuông to mà 5 kg một viên, nhớ chưa? Chúng tôi chôn xuống lòng đất, bây giờ khu đấy vẫn còn khoảng, nếu tính là đầu đê cao thì vàng cũng không trị giá chắc khoảng 3 tấn. Con cháu là có lòng tham cô đáy là văn hóa về dò vàng, nhưng chúng tôi có yểm bùa hết rồi, không dò. Còn con cháu đào ra sau đó là các con các cháu bắt đầu đào hút cạn, máy kia cứ hút sợ nó tràn dịch vào, máy vẫn cứ hút đều. Còn người đào cứ đào, người làm cứ làm, cuối cùng tìm được các cụ và đưa các cụ lên. Và mở ra thì con cháu nhảy xuống sắn tay sắn chân này, sướng rồi cười khá khá với nhau, rồi nhảy xuống rồi thiêng lên. Nhưng lúc đấy vì của chúng tôi ván quá to quá nặng nên con cháu không ai thiêng nổi lên. Thế nên lúc đấy tụng luyện xong thì bắt đầu nhảy xuống, con cháu nhìn thấy là bát cổ nhiều, vàng nhiều, nòng tham vô đấy, con cháu tụt tay áo xuống này, thò tay xuống, không xin phép các cụ dám lấy, đưa lên tay áo, khỉu tay hất và kẹp vào lách, xong đi lên rửa tay rửa chân, xong giấu. Con cháu dám giấu của tài của các cụ. Trong khi đó con cháu lại còn dám mê lấy bát của các cụ để vùi vào mé bùn, vùi vào mé bên này để giấu đi để mai lên. Tức là khai quật cụ xong rồi là mai là ra đấy lấy lại. Và còn đây khi khai quật của cụ lên rồi
Các cụ vẫn ngồi, các cụ phải để ý cái đầu của các cụ làm sao mà các con các cháu thế sao mà dám lấy của cụ được. Các cụ không bao giờ chấp nhận. Thế rồi đấy, đầu cổ của các cụ giấu. Giấu không phải là giấu, mà giấu ấn vào bùn. Tức là ngày mai cô lận ra, ông vẫn mò được cái đầu cổ đấy. Nhớ chưa? Thế nên con cái dao phả ghi là vàng bạc đá quý của các cụ như thế. Nhưng bây giờ con cháu về giàu không thể do lỗi. Các cái thằng to ấy, anh em rồi nọ kia thì nó không tham, nhưng mà lòng tham là con cháu ở quê là cứ để giàu. Làm sao dò được của chúng tôi. Nhớ chưa? Vì chúng tôi trước khi là để đời chúng tôi chết là có người hy sinh thân mạng để trông vàng của chúng tôi là gái Đồng Trinh rồi, không ai lấy được. Phải biết mật mã và biết khóa, biết ngày tháng năm sinh của người kia thì mới là mở được, không phải mở được đâu. Nên là nó cứ không có đâu, cứ về khu vực đấy máy hỏng hết, không phát hiện ra cái gì hết. Mà đào rất nhiều rồi, lung tung, máy xúc, máy múc, đào lung tung không kém. Tôi không phải Hòa Bình, mà tôi là gốc người Hà Lan. Gốc ở Hà Nam. Vàng của chúng tôi bây giờ không phải chôn ở chỗ Đà Lao, mà còn phải chôn cả chỗ Đà Lạt. Vàng khắp nơi. Nhưng không ai làm, không thể động vào được. không lấy được. Thế nên là đấy, xong xuôi lo mồ mả cho chúng tôi thì bật lên thì đầu chúng tôi đi quay vào núi, con cháu lập lên xây dựng đoàn hoàng, quay ra một phát tôi cho con cháu tiến như diều đi lên. Các cháu lên chức lên quyền như diều. Có vừa mới chuyển cụ xong đấy, màu mã xây xướng hoàn chỉnh khánh thành xong xuôi, cụ run rủi trời làm con đường chạy tất qua tỉnh nọ qua tỉnh kia sát với mộ cụ luôn. Cụ đã làm xong nhiệm vụ hứa với người phàm các con. Còn vàng thì chưa cho. Vì con cháu có xin các cụ rằng là cụ ơi cho con xin lấy một tạ thôi để con đi làm từ thiện, rồi con lo cho dòng họ. Tôi không cần. Còn con cháu của tôi dám mang về vàng bút vào hôm đấy đang đi xe đi cộ, tôi cho cả cái xe đấy chui thẳng vào gầm container, nhưng tôi không cho chết nha. Còn các cháu mang ấy dấu bát cổ của cụ rồi các thứ, cụ về cụ giúp lên, cụ làm cho điên đảo. Đảo điên đang làm ở bên Viettel, bên các loạt, cụ làm cho ngừng hết hoạt động, phải mang làm. Không ai lấy được của cụ. Tất cả vàng đấy chôn vào cụ hết. Con cháu sinh xong còn phải đổ bê tông bê thiết trong bao nhiêu ngày giờ. Nhớ chưa? Lên là không ai lấy được của cụ. Thế nên là mẹ con cháu quay về. Cháu là con cháu của cụ Nghé và cụ Bình. Bình là đẻ ra chồng cháu. Không, tôi đến bọn này gọi tôi nhiều đời lắm. Đúng rồi, nhiều lắm rồi. Chứ không phải 4 đời. Tổ. Tôi là tổ to nhất. To nhất. Tôi là tổ to nhất của dòng họ đó. Đúng rồi, chính xác. To nhất. Cụ là đẻ ra không phải ít con đâu nha. Đây, ta đẻ ra là vừa chết non, vừa chết yểu, vừa sống. Còn nguyên sống là 7 người con trai nha. Thế nên nãy giờ đấy các con các cháu mới chia phái, con nhớ chưa? 4 người con trai ở lại quê hương, 3 người con trai làm tán các nơi. Các cô con gái cũng giải tán. Chỉ có một đứa con đây, 2 thằng con trai của các cụ, tức là cháu chắc của các cụ đời sau. Tức là 2 thằng này dám lấy nhau. Con nhớ chưa? Thì bị chặt ra khỏi dòng họ. Bây giờ không được phép vào họ nữa. Con về con đọc lịch sử, con có thấy thế là
con thì chưa Về được các bác thư rồi các bác kể con thấy thế nào? con thì thấy Vừa rồi con có mấy bà về nhận chúng tao làm tổ, dạ, nhưng không phải con cháu của tao. dạ vâng ạ, có đấy ạ. Vâng. Con nhớ chưa? Người đó nhận về, người đó là người phú cử của tỉnh Hưng Yên bây giờ Dạ, đến nhận. vâng. Thấy các cụ ấy giàu sang phú quý, dám đến nhận bừa. Dạ vâng. Nhớ chưa? Dạ vâng. Vì chúng nó nhận bừa là nó phát hiện ra là các cụ có, nó đi qua nó dễ, vì là nó dò được máy vàng, Dạ vâng. nó phát hiện được, nó đi quay nhận vơ Dạ. để nó lợi dụng cái đấy để nó ra mộ, nó dò vào. Dạ. Thế nên là cụ run rủi cho vợ bác Thư đuổi như tả. Dạ đúng ạ. Bác có nói với con không? Có ạ, có ạ, có. Vâng, vừa rồi bác họ về mấy lần đấy nhưng mà bác vẫn là không nhận được. Bởi vì nếu nhận là sẽ đưa ra mộ tổ, mà đưa ra mộ tổ là nó sẽ có quân của nó đập tan mộ lúc nào không biết. Dạ vâng ạ. Nhớ chưa? Vì người Trần bây giờ lòng tham vô đáy vô cùng. Nhớ chưa con? Vâng. Thế nên là mẹ con cháu, còn tao sẽ cử người qua nước ngoài, Dạ vâng ạ. sẽ lo cho con ngay Tú nhà mày. Dạ vâng ạ. Nhớ chưa? Dạ vâng. Ta không phải đích thân đi, Dạ vâng ạ. nhưng ta có con có cháu, Dạ vâng ạ. ta sẽ cử đi Dạ vâng ạ. lo cho cháu Tú, Dạ vâng. nhanh chóng làm thủ tục giấy tờ qua bên đấy, sau đó là nhanh chóng về rước chồng rước con đi. Dạ vâng ạ. Con xin. Và con trai của con về vái tổ kinh quy. Dạ vâng ạ. Cháu đã chót rồi Dạ. thì thôi các cụ cũng đánh chữ đại xá thì cháu cũng nhìn này, nhưng cháu chót rồi Vâng. thì phải bảo cháu là về lễ tổ phải mặc áo dài. Dạ vâng. Trước khi lễ tổ phải cầm hai cái vạt áo vào tay Dạ vâng. và để ép vào rồi mới được chắp Dạ vâng ạ. nha. Dạ vâng ạ. Mà chắp là hai cái tay là phải chắp vào, mà chắp là không phải chắp thế này, Dạ vâng. mà phải chắp thì đưa lên. Dạ. Không được là các con cháu, bởi vì ta là thời vua chúa. Dạ vâng ạ. Con cháu bây giờ xăm cái trống đồng ở đây người ta không bằng lòng. Dạ vâng ạ. Con Nhớ chưa? vâng ạ. Cũng là các cháu khấn là con lạy các cụ, đây là cái nghệ thuật của con. Dạ vâng. Nhưng đã ra mộ vua chúa là phải lấp cái cánh tay đi. Dạ vâng ạ. Con đi đọc ạ. Nhớ chưa? Vâng, vâng, nhớ ạ. Chứ đừng có mà mặc áo cộc ra là chúng tao sẽ bắt phạt. Dạ vâng ạ. Nhớ chưa? Dạ vâng ạ. Còn đây con gái cháu chắc của con và chồng con đã về màu yên má đẹp, Dạ vâng ạ. đã đưa đây từ Yên Kỳ Bát Bạc. Trước đây chồng con này cao to, Dạ vâng ạ. xương thì nhiều, các con phải kinh nghe cả tiểu. Dạ vâng ạ. Nhớ chưa con? Vâng ạ. Thế nhưng mà ngày nay các con đã đưa về nơi chôn rau cá rốn, Dạ vâng ạ. xây mồ mả cho ông bà cháu, Dạ vâng ạ. rồi là đưa chồng cháu về, rồi đưa xây anh chị em của các cháu. Dạ vâng ạ. Tao có qua đây tao ngắm đẹp rồi. Dạ vâng con ạ. Con nhớ chưa? Dạ, chúng con có thất huyết gì không ạ? Các cháu làm thế là tốt. Dạ vâng ạ. Cháu nó giải hoa hòe xuống tao cũng biết. Dạ vâng ạ. Đúng ạ. Cháu nó giải kim ngân tiền bạc tao đều biết. Dạ con. Cháu nó giải cả hoa Hồng. hồng, Dạ vâng ạ. những cái cánh hồng Dạ xuống vâng. tao đều biết. Dạ có đúng. Con dạy cụ đúng ạ. Được. Dạ vâng ạ. Cháu về xây sướng thế được. Dạ vâng ạ. Làm đứng ra mẹ con khóc mếu tao biết. Dạ vâng ạ. Con nhớ chưa? Thế và cũng là 5 dỗ tổ cháu đã bỏ ra hơn 20 triệu. Mẹ con cháu làm ta đều biết. Dạ vâng ạ. Con dạy cụ. Con gái của con là đấy cháu Huyền nó về nó cắm những lăng hoa 7 trên 3. Dạ vâng. Tao cảm thấy ưng. Dạ vâng ạ. Con dạy cụ. Tao sẽ đậu cho 6 đứa con của nó lên người. Dạ con dạy cụ. Và khách sạn nhà hàng sông Sài Gòn tao sẽ lo cho. Dạ vâng ạ. Tao không lo nhưng tao sẽ là có chỉ đạo con cháu phải đi. Dạ. Hiện giờ cháu đang vướng mắc một cái tài sản ở Đà Nẵng ạ. Cái đấy cụ sẽ đi. Dạ vâng, cụ cho cháu. Nhớ chưa? Dạ vâng. Còn đấy cái việc giấy tờ thủ tục các cháu không phải lo lắng gì. Dạ vâng ạ. Còn trước sau đất nhà cháu
sẽ thành đất bờ hồ mặt tiền sau này đấy. Dạ vâng ạ. Cháu đừng bán họ nhá, và cố gắng đi, vì nhà cháu là phải qua một suất nữa thì nhìn ra bờ hồ, nhưng nhà cháu làm nhà tầng là nhà cháu nhìn ra bờ hồ, nhưng sau này nhà nước sẽ mở rộng. Con nhớ chưa, người ta mở rộng khu bờ hồ đấy thì nhà cháu sẽ là mặt tiền. Giữ cho chúng con ạ. Thế nên các cháu chưa có sổ đỏ lên làm. Làm cái này cháu gọi điện cho ông Thế. Tức là, con nhớ chưa? Thì các con sẽ làm nhanh. Nhớ chưa? Các cháu. Vì ông đấy mới cả ông là bạn bè thân. Nên cháu lên nhờ. Có người thân nên nhờ. Người ta nói một người làm quan cả họ được nhờ, một người thất đức cả họ phải chịu. Con nhớ chưa? Nên cháu lên nhờ. Nói với con trai của thằng Thạch, tức là thằng cháu Hưng, là lên đấy gặp ông nói chuyện. Hoặc bây giờ ông mệt mỏi, nếu ông ra Bắc là phải báo, còn ông bay về Hà Nội công tác là báo, mà ông bay vào Sài Gòn thì phải gọi điện hỏi thăm. Con nhớ chưa? Thì sau này các cháu mới được may mắn cuộc sống, hạnh phúc các cháu tương lai. Nhưng hôm cháu đưa người phong thủy về để ngắm khu vực Mồ Má, lại bảo cái khu Gò Phượng của các cụ là đất rất xấu. Phong thủy đấy là phong thủy đều. Con nhớ chưa? Chúng con chỉ biết thế thôi. Thế nên các cháu không biết đấy, trước đây là vua chúa ngự ở đấy. Nên chúng ta, dòng họ chúng ta đang muốn xin tất cả cái khu vực đấy để chúng ta chôn người sau này. Người nào mất là ra đấy chôn. Ở đấy mới lập lên gọi là Gò Con Phượng. Con nhớ chưa? Thế mà thằng phong thủy nó về nó bảo đất này cứ ỉa đây vào là đã là phong thủy nói câu đấy là hỗn láo và là không biết gì hết. Con nhớ chưa? Thế nên là các cụ không có cái trách các cháu mà trách các người phàm. Cháu là không hiểu biết đâu, chứ còn các cụ vẫn nhìn lên trông rộng, nhìn xa trông rộng, nhìn gần phải kỹ, nhìn xa cũng phải cẩn thận. Nhớ chưa cháu à? Thế còn đây cháu cứ yên tâm. Con thấy dòng họ quý các con không? Con thấy về từ người lớn, người già có thương nhà cháu không? Có, đúng ạ. Thế nên là các cháu về, đấy là dòng họ ấm êm, con nhớ chưa? Thế nên các cháu về, không về thì thôi, nếu về thì phải lên thắp hương chùa Lưu Ly trước. Vì trước đây ông bà cháu là ăn nhờ cửa Phật. Ở đấy, các cháu phải ra đấy. Sau đó các cháu phải ra chỗ mộ của các cụ tổ, sau mới được vòng về ông bà Lợi của các cháu, mấy cụ của các cháu. Con nhớ chưa? Thế nên làm cái gì phải có đầu, có đuôi. Sau đó là các cháu phải nghĩ đến cái nhà thờ. Nhớ chưa? Thế còn đâu các cụ không cấm thì mẹ con cháu cũng tuổi cũng đã cao rồi. Bây giờ đây 3-4 đứa con của nhà thằng Hưng, tức cháu Lợi của thằng Thạch, nó học hành vẫn còn chảnh mảng, tuổi trẻ nó vẫn còn bồng bột. Cháu cũng đã già, tivi hạn chế cho trẻ học. Thế tao mỗi lần qua tao thấy cháu mở tivi cả xóm thì trẻ không thể học nổi. Con nhớ chưa? Mà ta đây bảo các con để tương lai của các cháu đi lên. Con nhớ chưa? Chứ đừng để các cháu đi xuống. Còn cháu thông gia với ai ta cũng đều biết. Tuy không ai được các cháu mời ăn cỗ, nhưng chúng ta cũng biết thông gia của cháu. Vừa rồi tao cử cụ con đến thăm cháu Lợi của con, tức là gửi bên nhà cụ ngoại, là ông thông gia. Về các cụ báo cáo thì là gửi cháu bên đấy, thấy có con đại bàng chỉ sợ nó bị bắt trẻ con. Tao bảo đến đấy
tất cả các cụ đỡ dây xích của con đại bàng và cho nó bay đi. Và ông thông gia của con mất con đại bàng đấy. Dạ vâng, đúng ạ. Xích chặt rồi vẫn bị bay mất. Ở bên Lào về. Nhớ chưa? Bởi vì tao sợ là để rồi trẻ vào bổ vào mắt, nó không có thấy. Vâng. Tắt đi con. Nói chuyện phải lịch sự. Dạ vâng, con xin lỗi cụ ạ. Dạ. Nhớ chưa con? Vâng. Đó, còn đâu là thông gia của con Dạ vâng. chuyên ôm nô đề. Dạ vâng. Tao đều biết đấy. Dạ vâng. Nhớ chưa? Dạ vâng. Thế thôi, còn các cháu cứ yên tâm, ngồi yên mà đẹp rồi. Dạ vâng. Sau này cháu vun quy bái tổ, Dạ. cháu sẽ về đấy. Dạ. Còn hôm chuyển Yên Kỳ Bát Bạc về, Dạ. cũng muốn cho người nhà người cháu vào đây. Dạ vâng. Nhưng vì Yên Kỳ Bát Bạc người ta bảo chuyển đi thì được, còn người khác kế không được. Dạ vâng. Thì các cháu phải chấp nhận, chấp hành việc xảy ra. Dạ vâng. Thế còn cụ vẫn khỏe. Còn đấy các con, các cháu, mẹ con cứ yên tâm. Dạ vâng. Rồi là đấy, rồi tôi sẽ phục hậu cho. Dạ vâng. Thế thôi. Hôm mùng 6 vừa rồi con lễ tạ thì có việc không ạ? Cháu lễ tạ mồ mả của cụ cháu và ông nội cháu và anh em với chồng cháu và chồng cháu. Dạ vâng. Coi đây tốt, không có sao. Hoàn long mạch là Xong hết rồi. xong hết rồi, không có trách lệch gì ạ. Bây giờ con chỉ xin là tên tuổi các cụ như này rồi Cái này, bia mộ. cái này tao sẽ lại báo cáo Dạ vâng. cho các cụ nhà con. Cụ nghe phải có trách nhiệm. Dạ vâng ạ. Còn cụ có viết hồ sơ giấy tờ, Dạ. tức là chúng ta làm ma. Dạ. Các cái hồ sơ giấy tờ văn bản chúng ta gửi lên trần gian, tức là sơ bộ thôi, Dạ vâng. tức là cái giao phả sơ bộ diệm. Dạ vâng. Chúng ta, cháu nó khấn cụ ơi cho con xin cái giao phả, chúng ta chuyển đường âm lên Zalo Dạ vâng. vào máy, nhận được chưa? Chưa ạ, con chưa thấy cháu nói gì ạ. Chưa nhận được lần nào? Chưa nhận được lần nào, chỉ có mỗi lần lâu rồi nhận cái mỗi cái gia phả lâu lắm rồi cách đây từ đầu năm bây giờ còn cái gia phả Đó là cái giao phả là cụ đã bảo cho sơ bộ. sơ bộ. Vâng, sơ bộ. Đó, ê, văn hóa của các cụ như là nghề vẽ. Dạ vâng, đúng mỗi cái đấy nữa. Con nhớ chưa? Con chưa biết chi tiết được thế nào. Mới gửi sơ bộ thôi. Dạ vâng. Thế thôi, các cụ ấy, vì các cụ là có con có cháu là các cụ bảo chuyển lên. Con xin cụ là cụ nhà con thì là như thế nào với con thứ mấy như thế nào. Cháu, Dạ vâng. nhớ chưa? Đến đời của ông nghé của con Dạ. chỉ có một mình ấy. Chồng con sau này chỉ có một mình thằng Hưng. Dạ vâng. Nhưng đời thằng Hưng này được 2 thằng con trai. Dạ vâng. Nhưng đời thằng Hưng là 2 thằng con trai, một thằng sẽ chậm nói và một thằng biết nói sơ. Dạ vâng. Đấy cháu cụ bây giờ đang đi học cái lớp giao tiếp 10 triệu một tháng, cụ xem Giao độ tiếp cho là cháu. cái gì? Là tức là cháu nó chỉ có nói là nói lại được, nhưng cháu nó chưa biết hỏi, chưa biết gì. Đấy là gọi là chậm nói. Bạn chậm nói thì cụ độ cho cháu một Cái cháu. đấy các cụ sẽ lại bàn về chi của nhà các cháu. Dạ vâng. Nhớ chưa? Dạ vâng. Nhớ thế còn đâu cháu đừng thỉnh ta đi. Nhớ chưa? Lần sau cháu thỉnh đời sau thôi. Dạ. Còn cụ tổ ta còn phải ở nhà trông sóc của ông. Thế còn đi, có dỗi đâu mà cháu cứ thỉnh tất đi. Nhớ chưa? Chúng con Thế chào. thôi, chào các cụ. Vâng, con chào cụ ạ. Đỡ cụ. Thế này là cái gì? Con nhớ quả Yêu trường hoàng hả? dạ vâng. 400 năm.